Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là năm 2020 đã khép lại và chúng ta sẽ bắt đầu một chặng đường mới. Hãy học tập và làm việc chăm chỉ để năm nay là một năm thật tuyệt vời. Nhân dịp năm mới, thay mặt toàn bộ team Anime Wiki, tớ xin gửi đến lời chúc tất cả những ai đang coi video này luôn khỏe mạnh như Asta, đẹp trai như Juno và ngầu lò như Yami nhé. Và sau một tuần im hơi lặng tiếng thì 277 Black Clover đã ra lò. Như vậy là trong một khoảng thời gian khá dài nữa chúng ta mới được chứng kiến sự trở lại của Asta. Câu chuyện lúc này đang xoay quanh trận chiến của các đoàn trưởng và đoàn phó với Hắc Tam. Và tuần này bối cảnh đã chuyển hướng về phía bộ đôi Charlotte, Ryu và Vanica. Một chương rất hay với những bước đột phá sức mạnh không thể tin được của đoàn trưởng Hoa Hồng Xanh. Qua đó thì mối liên hệ giữa Megicula và Charlotte đã được tiết lộ. Ok, hãy cùng nhau khám phá về 277 Black Clover để tìm hiểu về nguyên ma pháp của Megicula và sức mạnh mới của Charlotte bá đạo thế nào nhé anh em. Điểm qua một chút về diễn biến trong các chương trước của Black Clover. Sau khi nhóm chiến binh đột nhập vào Space, họ đã chia ra thành 3 hướng để tấn công vào nơi triệu hồi Killer Force. Các cặp đấu cũng theo đó được hình thành, và ở chương 276 chúng ta đã được chứng kiến trận chiến giữa Langrisd, Juno và Genon. Với hai kỳ sắc màu con cưng, Juno đã bùng nổ sức mạnh và sẽ chỉ lùn kim xin được một cái lỗ xương xương trên người của Genon. Đầu chương 277, hình ảnh non lạnh lùng hiện ra mang đến một cái nhìn cụ thể hơn về thương tích của hắn. Máu từ vết thương và miệng liên tục chảy xuống mặt đất. Vậy là Tabata vẫn đang úp mở về khả năng hồi phục của Genon. Nếu huyết ma pháp và nhục thể ma pháp của hai người anh em thiện lành Dante và Nika cho phép chúng chi phối được các tế bào để qua đó hồi phục cơ thể, thì cốt ma pháp của Genon dường như không có khả năng đó. Thế nhưng ám chủ có thể nhận các kỹ năng mới khi huy động thêm nhiều sức mạnh hắc ám. Vì vậy viễn cảnh Genon bật mất cuối và giơ chiếc súng lên với tuyên ngôn bất ngờ trừ thằng em là điều có thể xảy ra. Ngoài ra Vanica cũng hoàn toàn có thể đặt một lời nguyền lên người Genon, qua đó mang đến khả năng bất tử cho hắn ta. Túm cái váy lại là trận chiến này sẽ còn rất nhiều khó khăn cho Juno. Tuy nhiên dù thế nào đi nữa, có thể gây tổn thương cho một con quái vật từng hủy diệt cả quân đoàn mạnh nhất vương quốc, khiến hắn học máu mồm chảy máu bụng đã mang đến những tia hy vọng chiến thắng nhất định rồi. Ngoài ra cách đó không xa, Nogel vẫn đang thu xếp các tông đồ hắc ám và sẽ đến trận chiến sớm thôi. Rất mong chờ màn đụng độ giữa hai thanh niên lạnh lùng của Black Clover này. Cùng thời điểm đó, Charlotte và Ryu đã gặp mặt đối thủ của họ, đó chính là Vanica. Cô ta đang phiêu diêu tự tại trên không trung và tỏ vẻ thất vọng vì đối thủ lần này không phải là em gái thân thương Noel. Tái xuất sau 20 chương truyện, đi cùng Vanica lần này là hai thành viên kim cương bát tướng. Họ là những pháp sư đã bị Genon đánh bại 6 tháng trước. Với đôi mắt màu trắng đục thì dường như hai pháp sư này đã chết hoặc đang mất đi ý thức. Chúng ta có thể thấy những nguyền ấn chạy dọc trên cơ thể họ. Nhưng khác với 5 tông đồ từng đến Hearth trước đây, họ không kích hoạt trạng thái hắc hình mà chỉ được cương hóa thêm sức mạnh bằng nguyên rủa ma pháp và thí nghiệm khoa học của Morris. Đây là một điểm đáng chú ý trong sức mạnh của Megicula. Nguyên ma pháp được cho là rất đáng sợ, nhưng hầu hết khả năng của nó vẫn chưa được thể hiện rõ ràng trong series. Lolopachica với kho tàng kiến thức 1200 năm, cộng thêm sự hỗ trợ của thủy tinh linh cũng phải ngậm ngùi chịu đựng, cho thấy bất kể sức mạnh của mục tiêu như thế nào đi nữa, lời nguyền khi đã thi triển chỉ có thể xóa bỏ bằng cách đáp ứng điều kiện Megicula đưa ra, như là thời gian, độ tuổi vân vân và mây mây. Bên cạnh đó, nguyền ma pháp không chỉ tác động đến thể xác, khiến cho các tông đồ hắc ám trở nên bất tử, mà nó còn ảnh hưởng đến cả những linh hồn. Việc Undine bị nguyền rủa chính là minh chứng cho điều này. Ngoài ra trong chương 254, chúng ta được biết nguyên ma pháp của Megi còn có thể vội hóa phong ấn cao cấp của Nero. Và trong chương này chúng ta nhận ra rằng nó còn có thể chi phối cả những người đã mất đi ý thức, biến họ thành những zombie chiến đấu cực kỳ đáng sợ. Tuy nhiên sẽ không có sức mạnh nào là vô đối và không thể đánh bại. Kể từ khi xuất hiện chúng ta vẫn chưa thấy Megicula thực hiện bất kỳ lời nguyền nào. Vì thế dường như ma pháp của bà ta có những hạn chế hoặc điều kiện đáp ứng nhất định để thi triển. Ngoài ra những chủng tộc cao cấp như El sẽ không bị ảnh hưởng của lời nguyền. Thế nên trong trận chiến này, nhóm Patry đang là con át chủ bài để khắc chế lại Megicula, và cái ngày Megi ăn hành sẽ không còn xa nữa đâu. Quay trở lại với chương 277, muốn nhanh chóng cứu được Yami, không để đối thủ nói xàm nữa, Charlotte mở đầu trận chiến bằng loạt kỹ năng thăm dò thực lực đối thủ. Tuy nhiên những chiêu thức của cô nhanh chóng bị vô hiệu bởi một trong hai kim cương bát tướng sở hữu hỏa ma pháp và nó khắc chế ma pháp hệ mộc.
Ngay lúc này, vấn đề ấy nhanh chóng được giải quyết với khả năng gần như là vô tận từ họa ma pháp của Ryu. Anh nhanh chóng thi triển hai kỹ năng hệ thủy và hệ thổ để khắc chế lại đòn tấn công từ hai bát tướng. Ngồi trên cao quan sát trận chiến Full HD không che, Vanica thể hiện sự thất vọng với ma pháp của hai đoàn trưởng và muốn được đối đầu với triệt ma pháp của Asta hay ám ma pháp của Miden. Thế nhưng có một quy tắc cần nhớ khi giao chiến với Charlotte, đó là tuyệt đối đừng bao giờ nhắc đến việc làm tổn thương Yami, và Vanica đã phạm sai lầm này. Để chuẩn bị bùng nổ sức mạnh, người phụ nữ đẹp nhất vương quốc Clover tiến vào giai đoạn đầu tiên, đó là hồi tưởng về quá khứ. Khung cảnh về quá trình luyện tập trong time skip hiện ra, ở đó có một người đàn ông mập ú đang khen ngợi Charlotte là thiên tài, đó là điều dĩ nhiên rồi. Trong thế giới Black Clover, hoàng tộc là tầng lớp được mana yêu quý, vì lẽ đó họ sinh ra đã có tiềm năng ma pháp vượt trội hơn người thường rất nhiều. Tương tự như vậy, các quý tộc cũng sở hữu những tiềm năng phát triển khủng khiếp. Thế nhưng chính vì lợi thế đó mà họ ít khi trải qua các trận chiến sinh tử đe dọa đến tính mạng. Điều đó lại vô tình ảnh hưởng đến khả năng phát triển sức mạnh của các hoàng tộc và quý tộc. Sở dĩ Noelle có thể tiến bộ nhanh đến như vậy sau khi gia nhập Hắc Bộc Ngưu là vì cô đã cùng Asta trải qua hết lần này đến lần khác mấp mé sinh tử, để rồi qua đó phát triển tiềm năng to lớn từ dòng máu hoàng tộc của mình. Chính điều đó cũng giải thích cho thắc mắc tại sao Asta mải mê tập luyện suốt 6 tháng trời ở Hearth, sau đó vượt qua giới hạn hết lần này đến lần khác trong trận chiến với Dante, thậm chí khổ luyện đến mức muốn ngộ độc dầu ăn với Nux và Libe, nhưng vẫn bị Juno đuổi sát nút trong vòng 3 ngày khổ luyện. Chưa dừng lại ở đó, giờ đây chúng ta lại chứng kiến khi một quý tộc kiên trì khổ luyện thì sẽ khủng khiếp như thế nào. Sau khi linh hồn elf tan biến, sức mạnh của Charlotte được tăng cường lên một chút, và trong time skip nó được khuếch đại lên gấp nhiều lần. Khi đoàn trưởng này thuần thục tối đa khả năng sử dụng rune, Charlotte còn kiên trì ngâm cứu về sức mạnh tà ác từ lời nguyền mà gia tộc cô gánh chịu, qua đó kiểm soát được nó và dùng chính sức mạnh ấy để đột phá giới hạn của bản thân. Sự nhẫn nại của đoàn trưởng này không những khiến lời nguyền hắc ám bị suy yếu, giải phóng hoàn toàn tiềm năng ma pháp của cô, mà nó còn mang đến khả năng chống nguyên rủa vô cùng bá đạo cho Hồng Hoàng ma pháp. Chúng ta có thể hiểu là bà cô này sống chung với lời nguyền quá lâu nên đã tự phát sinh ra vaccine để kháng lại nó ấy anh em ạ. Quay trở lại trận chiến, giờ đây những búp hồng từ ma pháp của Charlotte đã được nở rộ. Cô còn có thể điều khiển song song hai loại hoa hồng xanh và hồng đỏ, kết hợp nhuần nhuyễn chúng với rune để tăng cường tối đa tốc độ và phạm vi phát triển của các bụi hoa. Trong khung ảnh này chúng ta có thể thấy, thông qua rune, chỉ trong thời gian ngắn các bụi hoa của Charlotte đã bao phủ khắp căn phòng và khống chế hoàn toàn hai kim cương bát tướng. Bên cạnh khả năng làm cho lời nguyền lên gia tộc mình bị suy yếu, Hồng Hoàng ma pháp của Charlotte còn khắc chế trực tiếp với nguyền ma pháp của Maggie. Khi đối thủ có sức mạnh nguyên rủa càng lớn thì những sợi dây gai sẽ bao vây và trói lấy họ càng chặt. Chứng kiến sức mạnh to lớn của Charlotte, Magicula vô cùng bất ngờ và thừa nhận rằng chính bà ta đã thi triển lời nguyền lên gia tộc cô. Vậy là sau bao năm tìm hiểu, thủ phạm không ai khác chính là cụ tổ lời nguyền Magicula. Điều đó cũng đồng nghĩa là rất có thể hình ảnh béo tốt này trong hồi ức của Charlotte chính là dung mạo thật sự của Magicula. Nhìn xa cứ tưởng thiên thần, nhưng đến gần hóa ra là ác quỷ anh em ạ. Một sự đối lập thú vị trong cuộc đối đầu giữa Charlotte, người phụ nữ đẹp nhất vương quốc Clover, và Magicula, con mụ trông gớm ghiếc này. Cộng thêm sự đối lập với nhau trong tính cách thì dường như Tabata đang khắc họa một mối quan hệ thiên địch thú vị, và đó rất có thể chính là lý do vì sao Maggie lại nguyền rủa gia tộc Roseley. Các cụ có câu, phụ nữ là những đường càng cong thì càng nguy hiểm. Khắc chế được nguyên rủa ma pháp chưa đủ. Trong chương này, Charlotte đã thức tỉnh cho mình một trạng thái chiến đấu mới vô cùng bá đạo, được tạo ra từ sự kết hợp của hồng xanh và hồng đỏ. Trong trạng thái này, Charlotte có thể thi triển một chiêu thức tương tự như lỗ đen của Yami. Nó rất có thể chính là quả cầu nơi hút đi hoặc hạn chế nguyên rủa ma pháp của Maggie. Đây chắc chắn sẽ là trận đấu khó khăn nhất của bộ đôi Vanica Magicula từ trước đến giờ, và chương 277 chính thức kết thúc ở đây. Vậy là trong chương này một lần nữa lợi thế đang thuộc về nhóm Clover, và rất có thể chương sau điều tương tự sẽ xảy ra với Dante. Thế nhưng theo nhận định của tớ, Juno, Charlotte, Ryu và cả bộ đôi Jack với Nux sẽ không thể đánh bại Hắc Tam. Nhóm Nozel, Fuegoleon và Dorothy vẫn chưa xuất hiện. Họ là những đoàn trưởng được xem là mạnh nhất trong 9 đoàn trưởng, đặc biệt là fan hâm mộ rất mong chờ màn đối đầu giữa Dorothy và Vanica. Thế nên rất có thể khi nhóm hai người đi trước kiệt sức thì ba đoàn trưởng này sẽ xuất hiện và giải vây, qua đó dọn đường cho bộ ba ánh sáng Juno, Asta, Noelle tiêu diệt kẻ thù của họ. Ngoài ra, Aspace này rất có thể không chỉ dừng lại ở Hắc Tam, mà Killerford chính là nơi mở đầu cho những trận chiến tiếp theo, giống như cái cách Jagred lợi dụng tộc Elf trong trận chiến 6 tháng trước vậy. Rất mong chờ một ác ma mạnh hơn Hắc Tam xuất hiện và cân toàn bộ pháp sư Clover trong trận chiến này, cũng rất thú vị phải không anh em? Trong chương sau hãy chờ đợi màn tỏa sáng của Jack và Nux nhé. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.